Trong khi Hải quân Mỹ vẫn dựa vào hệ thống Phalanx 20mm đã hoạt động hơn 4 thập kỷ, Trung Quốc lại tung ra Type 2230, một thiết kế đang tạo ra tranh cãi lớn khi sở hữu hỏa lực mạnh gấp 4 đến 5 lần tiêu chuẩn Mỹ. Với cấu trúc 22 nòng 30mm, Type 2230 tạo ra mật độ hỏa lực vượt xa mọi CIWS mà Mỹ đang có, khiến nhiều chuyên gia Mỹ thừa nhận rằng hai hệ thống này không còn thuộc cùng một thế hệ công nghệ. Điểm tranh cãi lớn nhất nằm ở nghi vấn bằng cách nào Trung Quốc vượt qua giới hạn tản nhiệt, độ cứng nòng xoay và khả năng khóa mục tiêu mắc lớn, những giới hạn mà Phalanx vẫn chưa thể giải quyết. Và quan trọng hơn, đây là bước nhảy thật sự hay chỉ là một màn phô trương buộc Mỹ phải đánh giá lại toàn bộ năng lực phòng thủ tầm gần. Nếu bạn muốn hiểu rõ sự thật phía sau cuộc cạnh tranh này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ và theo dõi phần phân tích chi tiết tiếp theo. Trong hệ thống phòng thủ hiện đại của các lực lượng hải quân, vũ khí cận phòng CIWS Close-in Weapon System luôn đóng vai trò là lớp bảo vệ cuối cùng trước những đòn tấn công tốc độ cao. Khi tên lửa hành trình chống hạm, UAV tàng hình, drone cỡ nhỏ và bom lượn thông minh phát triển đến mức ngày càng khó đánh chặn, bất kỳ tàu chiến nào cũng cần một hệ thống đủ nhanh, đủ chính xác và đủ mạnh để tiêu diệt mục tiêu chỉ trong vài giây cuối cùng trước khi va chạm. Trong bối cảnh đó, Trung Quốc, quốc gia đặt mục tiêu xây dựng hạm đội viễn dương, không thể tiếp tục dựa vào cấu hình cũ. Điều này dẫn đến sự phát triển của Type 2230, hệ thống CIWS đang gây ra nhiều tranh cãi nhất trong cộng đồng quân sự quốc tế, đặc biệt là tại Mỹ. Trước khi Type 2230 xuất hiện, Trung Quốc đã lần lượt triển khai Type 730 và Type 1130, mỗi đời đều mạnh hơn đáng kể so với đời trước. Type 730 sử dụng pháo Gatling 7 nòng cỡ 30mm, tốc độ bắn cao hơn AK-630 của Nga và có hiệu suất đáp ứng tốt trong giai đoạn đầu của thế kỷ 21. Tuy nhiên, sự xuất hiện của các tên lửa chống hạm tốc độ siêu âm khiến loại pháo này nhanh chóng trở nên lỗi thời. Trung Quốc vì vậy tiếp tục phát triển Type 1130, một hệ thống mạnh hơn, sử dụng tới 11 nòng, tốc độ bắn lên đến khoảng 11.000 viên mỗi phút. Đây từng là một trong những CIWS mạnh nhất thế giới, vượt qua cả Phalanx của Mỹ về mật độ hỏa lực lẫn kích thước đạn. Tuy nhiên, ngay cả Type 1130 cũng bắt đầu bộc lộ giới hạn. Khi xuất hiện các tên lửa chống hạm có khả năng cơ động tránh né, tốc độ Mach 3 đến Mach 5, bay bám mặt biển và thay đổi quỹ đạo liên tục, Type 1130 trở nên chậm hơn so với yêu cầu đánh chặn. Radar điều khiển hỏa lực thế hệ cũ vẫn có thể phát hiện, nhưng thời gian phản ứng của hệ thống không phải lúc nào cũng đủ nhanh để tạo ra mật độ đạn dày đặc đúng thời điểm. Đây là điểm mấu chốt, CIWS không chỉ cần hỏa lực mạnh, mà cần hỏa lực mạnh đúng vào khoảng không gian mục tiêu sẽ bay qua. Khi mục tiêu cơ động nhanh, khoảng không gian đó chỉ xuất hiện trong thời gian cực ngắn. Trong khi đó, hệ thống Phalanx của Mỹ, tiêu chuẩn CIWS nhiều thập kỷ, dù có độ tin cậy cao nhưng được tối ưu cho mục tiêu cận âm và dưới siêu thanh, vốn là chuẩn mực trong giai đoạn trước khi vũ khí siêu thanh bùng nổ. Thực tế, Phalanx sử dụng đạn 20mm và tốc độ bắn ở mức giới hạn với cấu hình 6 nòng. Điều này dẫn đến việc Mỹ đang phải đối mặt với những thách thức kỹ thuật mà Trung Quốc đã quyết định giải quyết bằng hướng tiếp cận hoàn toàn mới. Những thay đổi trong môi trường tác chiến là yếu tố quan trọng nhất buộc Trung Quốc phải phát triển Type 2230. Tên lửa chống hạm thế hệ mới có thể đạt tốc độ siêu âm, thậm chí siêu vượt âm, bay bám biển ở độ cao cực thấp, sử dụng thuật toán cơ động phức tạp nhằm đánh lừa radar. Các UAV nhỏ chạy điện có thể di chuyển rất chậm hoặc rất nhanh, có diện tích phản xạ radar thấp đến mức khó bị phát hiện. Trong khi đó, bom lượn thông minh có thể lao xuống theo góc xiên bất ngờ, khiến hệ thống phòng thủ tầm xa và tầm trung khó phản ứng kịp. Sự kết hợp này khiến CIWS buộc phải trở thành vũ khí có khả năng phản ứng tức thì với mật độ hỏa lực đủ lớn để tạo ra lưới đạn dày đến mức mục tiêu không thể vượt qua. Trung Quốc nhìn thấy sự thay đổi này sớm hơn nhiều quốc gia khác. Khi các hệ thống radar và cảm biến thế hệ mới được phát triển, họ hiểu rằng chỉ cải thiện tốc độ xử lý tín hiệu thôi là chưa đủ. Yếu tố quyết định là phải tạo ra hỏa lực mạnh đến mức có thể bão hòa một vùng trời hẹp chỉ trong tích tắc. Và để đạt được điều đó, cần nhiều nòng hơn, tốc độ quay cao hơn, khả năng tản nhiệt tốt hơn, cơ cấu nạp đạn nhanh hơn và thuật toán điều khiển bắn chính xác hơn. Đây chính là nền tảng dẫn tới Type 2230, hệ thống pháo 22 nòng, số lượng nòng lớn chưa từng thấy trong lịch sử vũ khí CIWS. Việc Trung Quốc tăng số nòng từ 11 lên 22 không đơn thuần là gấp đôi về số lượng, mà kéo theo sự thay đổi hoàn toàn về kiến trúc cơ khí. Khi cụm nòng tăng lên 2 lần, trọng lượng, độ dung, tải xoắn và độ lệch nòng cũng tăng lên theo cấp số nhân. Điều đó đặt ra thách thức lớn, làm thế nào để hệ thống vừa quay đủ nhanh, vừa giữ được sự ổn định nhằm đảm bảo đường đạn không bị phân tán quá mức. Để giải quyết, Trung Quốc phải sử dụng vật liệu hợp kim có khả năng chịu tải cao, kết hợp cấu trúc giá đỡ và ổ đỡ quay được thiết kế đặc biệt để chống rung và phân tán lực. Điều này cho phép Type 2230 duy trì vòng quay cao mà không bị biến dạng nòng, vấn đề mà các hệ thống phương Tây cho rằng là giới hạn kỹ thuật tự nhiên. Sự tiến bộ không dừng lại ở cơ khí. Khi mục tiêu ngày càng khó theo dõi, radar điều khiển hỏa lực phải được nâng cấp lên các giải tần có khả năng phát hiện vật thể nhỏ và tốc độ cao. Hệ thống cảm biến quang điện tử mới được thiết kế để hỗ trợ radar trong môi trường bị nhiễu mạnh, đảm bảo rằng mục tiêu luôn nằm trong tầm bám bắt.
Điều này tạo ra nền tảng để thuật toán điều khiển hỏa lực tính toán quỹ đạo bắn chính xác đến mức gần như ngay lập tức. Mọi yếu tố kết hợp lại tạo ra hệ thống Type 2230 mà Trung Quốc gọi là lớp phòng thủ cuối cùng của thế hệ siêu thanh. Như vậy, Type 2230 không xuất hiện để thay thế đơn thuần Type 1130. Nó xuất hiện vì môi trường tác chiến đã thay đổi hoàn toàn. Các loại vũ khí cũ, dù mạnh, đã đạt trần công nghệ. Và để vượt qua trần đó, Trung Quốc chọn cách giải bài toán theo hướng cực đoan nhất, tăng nòng, tăng mật độ đạn, tăng tốc độ xử lý, tăng khả năng theo dõi, tăng tính ổn định cơ khí, tất cả cùng lúc. Đây mới chỉ là nền tảng của vấn đề. Những gì khiến thế giới tranh cãi mạnh nhất sẽ bắt đầu từ phần tiếp theo. Sự xuất hiện của Type 2230 đánh dấu một bước thay đổi lớn trong tư duy thiết kế CIVKS của Trung Quốc, khi họ quyết định vượt qua giới hạn truyền thống bằng cách tập trung vào sự kết hợp giữa cơ khí tốc độ cao, vật liệu mới, hệ thống cảm biến đa lớp và thuật toán điều khiển hỏa lực. Trong phần này, trọng tâm là phân tích sâu cấu trúc công nghệ lõi của Type 2230, những yếu tố khiến nó trở thành một trong những hệ thống CIVKS tiên tiến nhất hiện nay. Điểm gây chú ý đầu tiên chính là kiến trúc 22 nòng Gatling, con số chưa từng xuất hiện trong bất kỳ hệ thống phòng thủ tầm gần nào trên thế giới. Việc tăng từ 11 nòng Type 1130 lên 22 nòng không chỉ đơn giản là nhân đôi. Khi số nòng tăng lên, các vấn đề kỹ thuật cũng tăng theo cấp số nhân, tải xoắn lớn hơn, lực ly tâm mạnh hơn, độ rung tăng đáng kể, hiện tượng dao động nòng, barrel whip dễ xảy ra và nguy cơ phân tán đường đạn cao hơn. Đối với CIVKS, độ ổn định của nòng trong khi xoay là yếu tố sống còn. Một sai số nhỏ ở tốc độ cao có thể khiến đường đạn lệch đi hàng mét ở khoảng cách vài trăm mét, làm giảm đáng kể xác suất tiêu diệt mục tiêu. Để giải quyết bài toán này, Trung Quốc phải sử dụng các vật liệu hợp kim chất lượng cao, nhiều khả năng là thép, titan hoặc các hợp kim chuyên dụng có độ chịu nhiệt và chịu tải lớn. Trọng lượng của hệ nòng lớn hơn nhiều so với Type 1130, buộc phải tạo ra hệ thống ổ đỡ tăng cường, đảm bảo nòng không bị biến dạng trong suốt quá trình xoay tốc độ cao. Khung đỡ trung tâm, Central Rotating Shaft, cũng phải được thiết kế lại để tăng khả năng chịu rung và giảm độ lệch tâm. Đây là thách thức mà nhiều chuyên gia phương Tây từng cho rằng rất khó vượt qua mà không gặp vấn đề tản nhiệt và dao động nòng. Việc Trung Quốc triển khai Type 2230 cho thấy họ đã tìm ra giải pháp, dù chi tiết chưa được tiết lộ, nhưng có thể khẳng định bằng chứng rằng hệ thống hoạt động ổn định trong thử nghiệm. Một trong những vấn đề lớn khác là nhiệt. Bắn hàng trăm viên mỗi giây tạo ra nhiệt lượng cực lớn. Các hệ thống CIVKS cỡ nhỏ của Mỹ hay châu Âu vốn đã phải đối mặt với vấn đề quá nhiệt ở tốc độ bắn thấp hơn nhiều. Do đó, Type 2230 bắt buộc phải áp dụng cơ chế tản nhiệt cưỡng bức. Dựa trên cấu trúc nòng xoay tốc độ cao, các kỹ sư Trung Quốc dường như sử dụng kết hợp hai cơ chế, luồng khí đối lưu cưỡng bức được hút vào bên trong cụm nòng và phân tán nhiệt qua hệ thống lỗ thông hơi liền trục. Điều này cho phép duy trì tốc độ bắn cực lớn trong thời gian ngắn mà không khiến nòng bị giãn nở quá mức. Dù vậy, đây vẫn là giới hạn tự nhiên của vật liệu, và Type 2230 chắc chắn chỉ có thể duy trì tốc độ bắn tối đa trong một khoảng rất ngắn, điều hoàn toàn phù hợp với nhiệm vụ CIVKS, vốn chỉ cần bắn trong vài giây. Kế tiếp là hệ thống nạp đạn, điểm được đánh giá là một trong những đột phá quan trọng nhất. Để đạt tốc độ bắn tương đương 333 viên trên giây, Type 2230 không thể sử dụng cơ chế nạp đạn dạng trục xoắn đơn truyền thống. Thay vào đó, Trung Quốc sử dụng cơ chế nạp đạn Dual Helix Feed, hai trục xoắn độc lập hoạt động song song, đưa đạn vào cụm nòng xoay với tốc độ cao, giảm khả năng kẹt đạn và tăng độ ổn định. Đây là một trong những điểm khiến nhiều chuyên gia Mỹ đánh giá rằng Trung Quốc đã vượt qua một trở ngại kỹ thuật mà họ lâu nay coi là điểm nghẽn tự nhiên của Gatling cỡ lớn. Dual Helix Feed cũng giúp phân phối đạn đều cho từng nòng, giảm hao mòn và giảm tải nhiệt cục bộ. Về đạn, Type 2230 sử dụng đạn xuyên giáp 30mm lõi tungsten APDST với vận tốc đầu nòng cao. So với đạn 20mm của Phalanx, đạn 30mm có năng lượng động học lớn hơn nhiều lần, giúp tạo lực xuyên phá đủ mạnh để phá hủy đầu đạn hoặc thân tên lửa siêu thanh chỉ với vài va chạm. Điều này rất quan trọng, bởi CIVKS không cần phá hủy hoàn toàn mục tiêu, chỉ cần gây mất ổn định quỹ đạo cũng đủ khiến tên lửa trượt khỏi đường bay. Một điểm quan trọng tiếp theo là hệ thống radar và cảm biến quang điện tử. Type 2230 được cho là trang bị radar điều khiển hỏa lực đa băng tần, có khả năng theo dõi mục tiêu tốc độ cao và có tiết diện radar nhỏ. Các mục tiêu như tên lửa chống hạm thế hệ mới thường bay sát mặt biển ở độ cao rất nhỏ, gây nhiễu mạnh lên radar. Để xử lý, Trung Quốc tích hợp cảm biến quang điện tử LIR vào hệ thống, giúp theo dõi mục tiêu trong môi trường bị nhiễu, đồng thời hỗ trợ nhận dạng trong điều kiện tầm nhìn kém. Radar và LIR kết hợp tạo ra hệ thống theo dõi đa lớp, giảm thiểu khả năng mất bám bắt khi mục tiêu cơ động mạnh. Bên cạnh cảm biến, yếu tố then chốt quyết định hiệu quả của Type 2230 chính là thuật toán điều khiển hỏa lực. Để CIVKS hoạt động hiệu quả, máy tính phải dự đoán chính xác điểm giao cắt giữa đường đạn và đường bay của mục tiêu. Với mục tiêu tốc độ cao, thời gian để tính toán gần như bằng không. Điều này buộc thuật toán phải xử lý hàng chục nghìn phép tính trong vài phần nghìn giây. Nếu radar phát hiện sai hoặc tính toán trễ, cả loạt bắn sẽ vô nghĩa. Việc Type 2230 có thể khóa mục tiêu ở tốc độ Mach lớn cho thấy hệ thống điều khiển hỏa lực của nó có tốc độ xử lý cao hơn đáng kể so với thế hệ trước. Cuối cùng,
Yếu tố quan trọng nhất của Type 2230 là nguyên lý tạo lưới đạn, biện pháp mà Trung Quốc cho rằng là cách duy nhất để đối phó với vũ khí siêu thanh hiện nay. Thay vì chỉ tập trung bắn chính xác vào mục tiêu, hệ thống tạo ra vùng bão hòa hỏa lực cực dày, nơi xác suất bị trúng đạn của mục tiêu tăng lên gần như tuyệt đối. Đây là cách tiếp cận phù hợp với thời đại tên lửa cơ động cao, bởi không một hệ thống điều khiển nào có thể theo dõi và khóa chính xác mục tiêu Mach 5 trong từng mili-giây. Bằng cách phủ kín không gian mục tiêu sẽ bay qua, CIWS đảm bảo rằng ít nhất một số lượng đạn 30mm sẽ chạm vào mục tiêu, đủ để phá hủy hoặc làm lệch hướng. Những yếu tố kỹ thuật này kết hợp lại tạo nên Type 2230, một thiết kế cực đoan nhưng hiệu quả, đủ sức vượt qua mọi giới hạn hiện có của CIWS tiền nhiệm. Tuy nhiên, sức mạnh này cũng đi kèm nhiều tranh cãi và rủi ro, điều sẽ được phân tích trong phần tiếp theo. Khả năng tác chiến của Type 2230 là phần được giới quân sự quốc tế quan tâm nhất, bởi đây là nơi thể hiện rõ hiệu suất thực tế và mức độ nguy hiểm của hệ thống trong điều kiện chiến đấu hiện đại. Nếu phần 1 và phần 2 đặt nền móng kỹ thuật, thì phần 3 cho thấy Type 2230 thực sự có thể làm gì trên chiến trường và vì sao nó trở thành chủ đề gây tranh cãi lớn, đặc biệt trong các phân tích của Mỹ. Điểm đầu tiên cần nhấn mạnh là khả năng đánh chặn tên lửa tốc độ cao trong phạm vi cực ngắn, thứ mà CIWS sinh ra để thực hiện. Trong môi trường tác chiến hiện đại, tên lửa chống hạm thường bay ở độ cao từ 3 đến 10 mét so với mặt biển, gọi là sea skimming. Ở độ cao này, radar tàu chiến chỉ có vài giây để phát hiện mục tiêu trước khi nó lao vào tàu. Khi kết hợp với tốc độ Mach 2 đến Mach 5, thời gian phản ứng rút xuống dưới 2 giây. Điều này có nghĩa là nếu CIWS không tạo ra được mật độ đạn cực cao trong khoảng thời gian rất ngắn, mục tiêu gần như chắc chắn xuyên qua phòng thủ. Type 2230 được tối ưu cho kịch bản này. Mật độ đạn 30mm của nó tạo ra lưới đạn dày trong phạm vi đánh chặn từ 300 đến 800m, vùng mà khả năng trúng mục tiêu đạt mức tối ưu. Khi bắn, hệ thống không nhắm vào mục tiêu theo kiểu truyền thống, mà nhắm vào vùng không gian mục tiêu sẽ đi qua trong vài phần nghìn giây tới. Việc phủ kín vùng không gian đó bằng đạn 30mm là lý do Type 2230 có khả năng đánh chặn tên lửa tốc độ cao, ngay cả những loại có khả năng cơ động né tránh. Để đánh giá rõ hơn, cần xét đến các mô phỏng tình huống thực chiến, cho thấy sự khác biệt giữa Type 2230 và các hệ thống đang được sử dụng tại Mỹ. Mô phỏng 1, một tên lửa Mach 4 lao trực diện. Radar của tàu chiến phát hiện mục tiêu ở khoảng cách dưới 2 km. Sau khi loại trừ khả năng đánh chặn bằng tên lửa phòng thủ tầm gần, hệ thống chuyển sang Type 2230. Khi mục tiêu còn cách 700m, Type 2230 khai hỏa với tốc độ cực đại. Vùng trước mũi tàu bị bao phủ bởi hàng trăm viên đạn mỗi giây. Trong mô phỏng này, chỉ cần 2 đến 3 viên 30mm chạm vào phần dẫn hướng của tên lửa, nó sẽ lập tức mất ổn định và nghiêng ra khỏi đường bay. Hầu hết mô phỏng đều cho thấy mục tiêu bị phá hủy hoàn toàn trong vòng 0,5 đến 1 giây. Mô phỏng 2, 3 tên lửa Mach 3 tấn công cùng lúc. Đây là tình huống phức tạp hơn vì radar phải phân chia tài nguyên theo dõi. Type 2230 có khả năng chuyển mục tiêu gần như tức thì nhờ tốc độ quay và thời gian đáp ứng nhanh. Trong mô phỏng, hệ thống vẫn có thể tiêu diệt 2 mục tiêu đầu tiên, nhưng đối với mục tiêu thứ 3, khả năng đánh chặn giảm do mật độ hỏa lực bị phân tán. Đây là lý do nhiều chuyên gia cho rằng Type 2230 cực mạnh trong đánh chặn đơn lẻ hoặc tấn công nhỏ lẻ, nhưng khi bị dồn dập sẽ bắt đầu lộ hạn chế. Mô phỏng 3, Drone Swarm, 40 đến 50 UAV lao đến. Đây là kịch bản đáng lo ngại nhất cho mọi hệ thống CIWS, không riêng gì Trung Quốc hay Mỹ. Với UAV nhỏ, tốc độ thấp, tiết diện radar cực thấp, Type 2230 có thể xử lý dễ dàng từng mục tiêu nhờ tốc độ bắn cao và khả năng quay linh hoạt. Nhưng khi số lượng mục tiêu tăng lên trên mức 40, hệ thống bắt đầu đối mặt với giới hạn về lượng đạn và góc bắn. Lưới đạn vẫn có thể tiêu diệt nhiều UAV, nhưng không đảm bảo loại bỏ toàn bộ bầy đàn. Đây không phải điểm yếu riêng của Type 2230, mà của toàn bộ công nghệ CIWS thế hệ hiện tại. Đến đây, cần nhấn mạnh rằng sức mạnh của Type 2230 cũng tạo ra mức độ nguy hiểm cực cao, không chỉ cho đối phương mà còn cho chính tàu chiến sở hữu nó. Việc bắn hàng trăm viên mỗi giây tạo ra lực giật lớn và nhiệt cực cao. Nếu hệ thống hoạt động quá lâu hoặc bắn với cường độ quá mức, nguy cơ quá nhiệt dẫn đến biến dạng nòng hoặc giảm độ chính xác tăng lên rõ rệt. Điều này buộc Type 2230 phải giới hạn thời gian bắn liên tục chỉ trong vài giây, đủ để đánh chặn, nhưng không thể duy trì trong giao tranh kéo dài. Thêm vào đó là vấn đề tiêu hao đạn. Vũ khí cận phòng không được phép mang theo quá nhiều đạn vì giới hạn không gian trên tàu chiến. Với tốc độ bắn cực lớn, một loạt bắn 2 giây có thể tiêu thụ hàng trăm viên đạn. Điều này khiến Type 2230 chỉ có thể tham gia tối đa vài lượt đánh chặn trước khi cạn đạn. Trong chiến tranh hiện đại, kẻ tấn công có thể tung ra 8 đến 12 tên lửa cùng lúc để bão hòa phòng thủ. Do đó, Type 2230 chỉ có hiệu quả cao nếu được sử dụng như lớp phòng thủ cuối cùng trong hệ thống phòng thủ nhiều tầng. Yếu tố gây tranh cãi nhất chính là so sánh trực tiếp với Phalanx của Mỹ. Phalanx được thiết kế cho mục tiêu tốc độ thấp hoặc trung bình, và Mỹ dựa vào hệ thống phòng thủ tên lửa của tàu chiến để xử lý mối đe dọa tốc độ cao ở tầm xa trước khi CIWS phải vào cuộc. Chuyên gia Mỹ tranh luận rằng Type 2230 mạnh hơn về hỏa lực, nhưng chưa chắc phù hợp với chiến lược phòng thủ của Mỹ. Tuy nhiên,
Điều không thể phủ nhận là Type 2230 đã vượt xa Phalanx về sức mạnh thuần túy, từ cỡ đạn, tốc độ bắn cho đến mật độ hỏa lực. Dù vậy, Type 2230 vẫn chưa phải công nghệ hoàn hảo. Hệ thống này có thể trở nên kém hiệu quả khi đối mặt với tấn công đa hướng, drone swarm lớn hoặc các vũ khí có khả năng lẩn tránh cao. Đây là lý do Trung Quốc đang nghiên cứu tích hợp laser năng lượng cao và vũ khí vi sóng nhằm bổ sung cho Type 2230 ở những điểm mà đạn truyền thống không xử lý tốt. Tổng hợp lại, Type 2230 là hệ thống cực mạnh nhưng cũng cực kỳ nguy hiểm theo đúng nghĩa. Nó mạnh đến mức có thể tạo ra ưu thế chiến thuật rõ rệt trong những tình huống nhất định, nhưng đồng thời đặt ra giới hạn vật lý và chiến lược mà ngay cả nền công nghiệp quân sự lớn cũng phải đối mặt. Mặc dù Type 2230 được đánh giá là một trong những hệ thống CIWS có hỏa lực mạnh nhất hiện nay, việc phân tích toàn diện không thể bỏ qua những hạn chế, điểm yếu chiến thuật, chi phí vận hành lớn và thách thức trong việc duy trì hiệu suất trong thực chiến. Sức mạnh lớn đi kèm với những rủi ro không thể xem nhẹ, và chính điều này cũng làm dấy lên nhiều tranh luận trong cộng đồng quân sự quốc tế, đặc biệt là tại Mỹ. Điểm hạn chế rõ ràng nhất của Type 2230 nằm ở cơ số đạn và mức tiêu thụ đạn. Do cấu trúc 22 nòng và tốc độ bắn cực lớn, chỉ cần một chuỗi bắn 2 đến 3 giờ, hệ thống đã tiêu thụ hàng trăm viên đạn. Trên tàu chiến, không gian dành cho cơ số đạn là có hạn, đặc biệt khi đạn 30mm chiếm nhiều thể tích hơn đạn 20mm trên các hệ thống khác. Điều này dẫn đến thực tế rằng Type 2230 chỉ có thể duy trì vài lượt đánh chặn trước khi cạn đạn, khiến nó chỉ phù hợp làm lớp phòng thủ cuối cùng, chứ không thể chịu đựng giao tranh kéo dài. Đây cũng chính là lý do nhiều chuyên gia Mỹ cho rằng hỏa lực lớn chưa chắc mang lại ưu thế tuyệt đối. Vấn đề thứ hai là nhiệt và độ ổn định cơ khí. Bắn với mật độ cực cao khiến nhiệt lượng sinh ra trên các nòng tăng nhanh. Cho dù hệ thống tản nhiệt cưỡng bức đã cải thiện đáng kể khả năng giữ ổn định, Type 2230 vẫn bị giới hạn về thời gian bắn liên tục. Nếu hệ thống duy trì tốc độ bắn trong thời gian quá dài, nguy cơ biến dạng nòng hoặc giảm độ chính xác là rất lớn. Đây là giới hạn vật lý mà bất kỳ hệ Gatling nào cũng phải đối mặt, và Type 2230 không phải ngoại lệ. Trong thử nghiệm, các hệ thống CIWS thường chỉ khai hỏa theo từng đợt ngắn để tránh nguy cơ quá nhiệt. Nhưng điều này đồng nghĩa rằng nếu đối phương tấn công dồn dập, Type 2230 sẽ dần mất lợi thế. Một trong những điểm gây tranh cãi nhất là chi phí vận hành. Mỗi viên đạn 30mm lõi tungsten có giá cao do cấu tạo vật liệu và yêu cầu chất lượng nghiêm ngặt để duy trì khả năng xuyên phá khi đối mặt với tên lửa tốc độ cao. Các phân tích từ truyền thông Trung Quốc cho thấy một loạt bắn kéo dài 2 giây có thể tiêu tốn số tiền tương đương 330.000 đến 660.000 nhân dân tệ, tùy vào loại đạn được sử dụng. So với chi phí một tên lửa tấn công hiện đại, đây có thể xem là hợp lý. Tuy nhiên, trong bối cảnh chiến tranh thực sự, khi một tàu chiến có thể phải đối mặt với nhiều mục tiêu trong thời gian ngắn, chi phí tổng thể cho phòng thủ bằng đạn sẽ trở nên khổng lồ. Điều này khiến nhiều nhà phân tích cho rằng việc dựa hoàn toàn vào CIWS đạn truyền thống sẽ trở nên kém bền vững. Từ góc độ chiến thuật, điểm yếu lớn của Type 2230 là phạm vi tác chiến rất gần. CIWS là lớp phòng thủ cuối cùng, nhưng nếu mục tiêu vượt qua các lớp phòng thủ phía trước hoặc hệ thống radar bị gây nhiễu, khoảng cách đánh chặn có thể bị rút ngắn đến mức gần như không có thời gian để phản ứng. Với tốc độ Mach 4 hoặc Mach 5, tên lửa chỉ mất vài phần nghìn giây để di chuyển vài trăm mét. Bất kỳ sự chậm trễ nhỏ nào trong việc phát hiện, bám bắt hoặc tính toán quỹ đạo đều dẫn đến khả năng mục tiêu xuyên thủng phòng thủ. Điều này cho thấy dù hỏa lực mạnh, Type 2230 vẫn phụ thuộc hoàn toàn vào chất lượng của radar và khả năng phối hợp với các tầng phòng thủ khác. Một trong những chủ đề gây tranh cãi nhất trong giới quân sự Mỹ là liệu Type 2230 có tạo ra một bước nhảy công nghệ thực sự hay chỉ là cách bù đắp số lượng để tạo ra sức mạnh. Nhiều chuyên gia cho rằng cấu trúc 22 nòng và mật độ hỏa lực cực lớn của Type 2230 là hướng tiếp cận tối đa hóa đạn để đối phó với mục tiêu tốc độ cao. Trong khi Mỹ tập trung vào các phương án phòng thủ nhiều lớp với khả năng đánh chặn từ xa bằng tên lửa, sử dụng radar mạng pha mạnh và hệ thống cảnh giới vượt trội. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng Type 2230 vượt trội hoàn toàn so với Phalanx về hỏa lực thuần túy, khiến giới phân tích Mỹ bắt đầu đặt câu hỏi liệu họ có nên phát triển thế hệ CIWS mới với triết lý tương tự. Những tranh cãi không chỉ dừng lại ở sự so sánh với Mỹ. Các quốc gia khác như Nga, Nhật Bản và Hàn Quốc cũng đang theo dõi sát sao sự phát triển của Type 2230, từ đó đánh giá lại chiến lược phòng thủ của mình. Nhiều chuyên gia quốc tế cho rằng Type 2230 đang mở ra một xu hướng mới trong thiết kế CIWS, nơi hỏa lực cực lớn và tốc độ bắn cực cao trở thành hướng chủ đạo để đối phó với tên lửa siêu thanh. Điểm đáng chú ý tiếp theo là giới hạn khi đối mặt với tấn công đa hướng hoặc số lượng lớn mục tiêu. Type 2230 có thể quay nhanh và xử lý nhiều mục tiêu liên tiếp, nhưng vẫn bị giới hạn bởi góc quay và tốc độ phản ứng. Khi các mục tiêu đến từ nhiều hướng khác nhau trong thời gian gần như cùng lúc, nguy cơ quá tải là rất cao. Tình huống này đặc biệt nguy hiểm trên chiến trường hiện đại, nơi UAV bảy đàn, bom lượn tấn công từ trên cao và tên lửa Sea Skimming tấn công từ hướng ngang có thể kết hợp lại để tạo ra chiến thuật bão hòa phòng thủ. Đây là điểm mà nhiều chuyên gia đánh giá rằng Type 2230 không thể giải quyết một mình, dù mạnh đến đâu. Chính vì thế, Trung Quốc đang nghiên cứu tích hợp vũ khí laser năng lượng cao và vũ khí vi sóng định hướng vào lớp phòng thủ tầm gần. Vũ khí laser có khả năng bắn không giới hạn, miễn có đủ năng lượng, độ chính xác cao,
khả năng tiêu diệt mục tiêu tầm thấp nhanh và không tiêu tốn đạn. Vũ khí vi sóng có thể vô hiệu hóa UAV bầy đàn bằng cách phá hủy hệ thống điện tử của chúng. Khi kết hợp với Type 2230, lớp phòng thủ tầm gần sẽ trở nên đa dạng hơn, giảm bớt áp lực cho hệ thống pháo truyền thống. Tóm lại, Type 2230 là một hệ thống mạnh mẽ nhưng không hoàn hảo. Nó là sản phẩm của nhu cầu đối phó với vũ khí siêu thanh và chiến thuật tấn công mới, nhưng đồng thời đặt ra giới hạn về chi phí, nhiệt, độ ổn định và khả năng duy trì bắn liên tục. Những tranh cãi xung quanh Type 2230 không chỉ đến từ sức mạnh của nó, mà còn từ câu hỏi liệu hướng phát triển này có thể bền vững và hiệu quả trong chiến tranh hiện đại hay không. Đó cũng là lý do các quốc gia vẫn đang theo dõi sát quá trình triển khai của hệ thống, trước khi quyết định liệu đây có phải là con đường của tương lai. Sự phát triển của Type 2230 cho thấy một điều rõ ràng, cạnh tranh công nghệ trong lĩnh vực phòng thủ tầm gần đang bước vào giai đoạn mới, nơi giới hạn không còn nằm ở số nòng hay tốc độ bắn đơn thuần, mà nằm ở khả năng tích hợp cảm biến, điều khiển hỏa lực và tối ưu hóa hiệu quả trong thời gian cực ngắn. Từ Type 730, Type 1130 cho đến Type 2230, dễ thấy Trung Quốc đang theo đuổi chiến lược đẩy cực đại hỏa lực để đáp ứng sự xuất hiện của các mối đe dọa siêu thanh, điều mà nhiều quốc gia, kể cả Mỹ, đang phải xem xét lại. Type 2230 mang tính biểu tượng cho xu hướng đó. Hỏa lực vượt trội, mật độ đạn quá lớn, khả năng phản ứng cực nhanh và thiết kế hướng thẳng vào các loại vũ khí mắc cao khiến nó trở thành một trong những hệ thống CIVKS gây tranh cãi nhất hiện nay. Nó thách thức chuẩn mực Mỹ, đặt ra câu hỏi về lợi thế công nghệ giữa hai cường quốc và buộc các nhà phân tích quốc phòng phải đánh giá lại mô hình phòng thủ tầm gần vốn tồn tại hàng chục năm qua. Tuy nhiên, sức mạnh ấn tượng không đồng nghĩa với sự hoàn hảo. Type 2230 đối mặt với giới hạn tự nhiên của cơ khí tốc độ cao, quá nhiệt, tiêu hao đạn lớn, khả năng duy trì hỏa lực thấp và sự phụ thuộc lớn vào radar cũng như thuật toán điều khiển. Khi đối mặt các đòn tấn công bão hòa hoặc drone swarm quy mô lớn, hệ thống có thể nhanh chóng đạt đến ngưỡng quá tải. Điều này cho thấy Type 2230 không thể là giải pháp duy nhất, mà chỉ là một thành phần trong bộ khung phòng thủ nhiều lớp. Đồng thời, sự xuất hiện của Type 2230 cho thấy tương lai phòng thủ tầm gần sẽ không chỉ dựa vào pháo. Laser năng lượng cao, vũ khí vi sóng và hệ thống điều khiển bằng trí tuệ nhân tạo sẽ đóng vai trò ngày càng lớn trong việc xử lý mục tiêu nhanh, nhỏ, khó quan sát và số lượng lớn. Type 2230 có thể xem như bước đệm cuối cùng của thế hệ CIVKS dựa trên hỏa lực vật lý truyền thống trước khi thế giới bước vào giai đoạn của vũ khí định hướng năng lượng. Điều quan trọng hơn là sự thay đổi về chiến lược. Cuộc chạy đua công nghệ giữa Trung Quốc và Mỹ trong lĩnh vực CIVKS không chỉ là phương tiện để bảo vệ tàu chiến, mà là một phần của cuộc đối đầu lớn hơn trong việc giành quyền kiểm soát sức mạnh quân sự tương lai. Khi công nghệ phòng thủ tiến lên một bước, công nghệ tấn công sẽ đi thêm 2 bước, và đó là lý do sự phát triển của các hệ thống như Type 2230 trở thành tâm điểm của những phân tích, dự đoán và tranh luận trên toàn thế giới. Với tất cả những yếu tố đó, Type 2230 không chỉ là vũ khí mạnh, mà còn là lời nhắc nhở rằng cuộc đua công nghệ quân sự chưa bao giờ dừng lại. Mỗi bước tiến như thế này đều dẫn đến những thay đổi sâu sắc trên bản đồ sức mạnh toàn cầu. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những câu chuyện về công nghệ quân sự mới nhất, phân tích những hệ thống vũ khí tiên tiến và những cuộc chạy đua mà cả thế giới đang quan sát, hãy đăng ký ngay kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung quan trọng nào. Hành trình khám phá thế giới vũ khí hiện đại chỉ mới bắt đầu.